Okay, it's a very late night. Bây giờ thì là một buổi tối cũng khá là muộn rồi đúng không ạ? You have heard many words today. Các anh chị em đã được nghe rất nhiều lời Chúa ngày hôm nay. You have sang many songs today. Và chúng ta đã hát rất nhiều bài hát ngày hôm nay. So let's refresh. Let's stand up real quick. Vậy thì để chúng ta có thể tươi mới lại thì mời tất cả các quý vị đứng lên. And I need your help today. Và tôi cần sự giúp đỡ của các bạn. I will not lie to you. I feel a little scared. Và tôi muốn thực sự thành thật với bản thân mình là tôi hơi sợ một chút. And I feel like the enemy wants to take away my words. Và tôi cảm thấy hơi run rẩy một chút, tại vì tôi cảm thấy ma quỷ nó muốn đến và cướp lấy lời Chúa mà tôi sẽ giảng hôm nay. But can you raise your hand if you love Jesus in this room? Nhưng nếu như các bạn yêu mến Chúa Giêsu thì các bạn có thể đưa tay lên được không ạ? Nhưng ai là người yêu mến Chúa Giêsu? Amen. I'm so thankful to be in a room filled with lovers of Jesus. Tôi rất cảm tạ Chúa tại vì tôi được ở trong một khán phòng tràn đầy những người yêu mến Chúa Giêsu. And so can you help me? Vậy thì các quý vị có thể giúp tôi không ạ? On the count of 3, I just want to say in one voice, I love you, Jesus. Và tôi sẽ đếm từ 1 đến 3, và khi tôi đếm đến 3 thì xin quý vị hãy đồng thanh cùng tôi nói là con yêu Chúa Giêsu. Because I believe that if we declare our love for Jesus in this room today, Và tại vì tôi biết là khi chúng ta công bố tình yêu của mình với Chúa Giêsu, the devil will have no grip on what God can do for us tonight. thì Satan nó sẽ phải cuốn xéo, nó sẽ phải cút đi. Amen? Amen. Okay, on the count of 3, let's say, Jesus, I love you. Bây giờ chúng ta hãy công bố, chúng ta hãy nói là Giêsu ơi, con yêu Ngài. Okay, 1, 2, 3. Jesus, I love you. Amen. You can take your seat. Mời các quý vị ngồi xuống ạ. This is one thing that I was feeling as I was praying before I came up. Và ngày hôm nay tôi đã cầu nguyện trước khi tôi chia sẻ lời Chúa. How many of you believe that Jesus is real? Oh, yes. I'm so sorry. My name is Sarah. Tôi xin phép giới thiệu về bản thân. Tên tôi là Sarah. I'm 23 years old. Tôi năm nay 23 tuổi. And I'm so thankful to be in Vietnam. Và cảm tạ Chúa vì tôi được ở Việt Nam, tôi được đến đất nước Việt Nam xinh đẹp. I'll just begin actually sharing about how I came to Vietnam first. Và ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ với quý vị một câu chuyện nhỏ về lý do vì sao tôi lại đến Việt Nam. The opportunity was open to come to Vietnam. Và tổ chức truyền giáo For Christ Mission, tổ chức truyền giáo của Mục sư Bao thì có một đợt để đưa các bạn trẻ có một chuyến truyền giáo đến Việt Nam. And to be honest, when I looked at what I had, it didn't make sense for me to come. Và khi mà tôi nhìn vào số tiền trong tài khoản của tôi thì không có lý do gì mà tôi có đủ tiền để đến Việt Nam cả. So all of my friends who said that they were going, Thế nên nhưng mà bạn bè của tôi thì đều bảo là họ sẽ tham dự chuyến đi này. I just said, have a good time in Vietnam. Và tôi bảo là ok các bạn tận hưởng thời gian ở Việt Nam nhé, còn tôi thì ở I nhà. had no thought of even coming. Thậm chí là tôi không có bất kỳ ý tưởng nào về việc tôi sẽ đến Việt Nam. But I remember I began to pray one day. Nhưng mà tôi nhớ là một ngày tôi bắt đầu cầu nguyện. And it was after watching a video of Jesus dying on a cross. Và lúc đó là sau khi tôi xem một đoạn video về việc Chúa Giêsu chết trên thập tự giá. And as I was praying, Và khi tôi cầu nguyện, like crystal clear, thì Chúa cho tôi có một dự cảm rõ ràng. I heard the voice of God. Tôi nghe thấy tiếng Chúa. And he just said, go to Vietnam. Và Chúa bảo tôi là con đi đến Việt Nam đi. And I remember I was trembling. Và tôi vẫn nhớ là lúc đó thì tôi run rẩy. And I remember I said, God, I don't have money. I don't have time. My parents don't want me to go. Tôi bảo là Chúa ơi, con không có tiền, con không có thời gian, con không có gì cả, bố mẹ con cũng không muốn con đi. And God reminded me of the passage where He says, I am the way, the truth, and the
life. Và Chúa Giêsu nhắc nhở tôi đến phân đoạn Kinh Thánh. Chúa nói là ta là đường đi, là chân lý, là sự sống. And for some reason, as I was preparing to come, Và khi tôi chuẩn bị để đến Việt Nam, not only did God make a way for me to be here, I'm standing here, thì Chúa đã mở một con đường cho tôi đi từ Mỹ sang Việt Nam. Và tôi đến và tôi đang đứng ở đất nước Việt Nam ngày hôm nay. but for some reason, deep down, I felt that He had something for me here. Và ở trong đáy lòng tôi thì tôi biết là Chúa sẽ dành một điều gì đó ban tặng cho tôi khi tôi đến Việt Nam. That I wasn't coming here to offer anything or give anything. Và tôi nhận thấy là tôi không đến đây để cho đi hay để làm được một điều gì cả. I mean, all I can do is share the love of God. Tất cả những gì tôi có thể làm là chia sẻ về tình yêu của Đức Chúa Trời. But I felt like God wanted to teach me something. Nhưng tôi cảm nhận được là Chúa muốn dạy tôi một điều gì đó. And I say all of this because today I learned a very valuable lesson here. Và tôi muốn chia sẻ điều này tại vì ngày hôm nay tôi học được một bài học hết sức quý giá ở nơi đây. And it is by the way that you all worship. Và bài học này tôi học được từ cách mà tôi thấy các bạn thờ phượng. I was telling my teammates today, I think Vietnamese worship is my new worship. Và ngày hôm nay tôi bảo các bạn ở trong đoàn là có lẽ là cách thờ phượng và các bài hát thờ phượng ở Việt Nam đã trở thành sự thờ phượng yêu thích mới của tôi. And it's not because it's so fun and it's a good time. Và khi mà các bạn thờ phượng thì không phải là tôi được cảm động vì tôi thấy các bạn rất là vui vẻ và cảm thấy là đây là một thời gian mà rất là thoải mái. But one thing that I learned from you all as you prepared the room for service Nhưng có một điều tôi học được khi các bạn đang chuẩn bị khán phòng để bước vào thì giờ thờ phượng. was that worship was your weapon. Đó là sự thờ phượng chính là vũ khí của các bạn. That to praise God was the way that you fought against the devil. Và sự ngợi khen chính là vũ khí để chống trả lại kẻ thù. And the devil is real. Và quỷ Sa-tan là có thật. As I was praying, I felt fear in my heart. Khi mà tôi cầu nguyện thì tôi cảm thấy có một nỗi sợ nó dấy lên ở trong lòng tôi. I don't know if you feel this sometimes, but I felt a little sleepy. Và tôi không biết là các bạn có cảm thấy thế này không, nhưng mà thỉnh thoảng tôi cũng thấy hơi buồn ngủ. But then for some reason, every single time I came into this sanctuary to worship, Nhưng vì một lý do nào đó mà mỗi lần tôi bước vào khán phòng này để bắt đầu thờ phượng, I suddenly woke up. thì tự nhiên tôi lại tỉnh hẳn ra. Because I learned that worship is a way to fight against the devil. Tại vì tôi nhận ra là sự thờ phượng chính là vũ khí của chúng ta để chống trả lại kẻ thù. And one thing that I know about the house of the Lord Và có một điều mà tôi nhận ra về nhà của Chúa, is that in the presence of God, đó là trong sự hiện diện của Chúa there is always freedom. thì sẽ luôn luôn có sự tự do. There is always freedom in the house of the Lord. Sẽ luôn luôn có sự tự do trong nhà của Đức Chúa Trời. And so if we come into this place under the name of God, Chính vì vậy mà khi chúng ta bước vào ngôi nhà của Chúa trong danh của Ngài, and we seek Him and we seek Him with all of our hearts, và chúng ta tìm kiếm Chúa và tìm kiếm Ngài với tất cả tấm lòng, is there not freedom thì liệu chúng ta có tìm thấy sự tự do không ạ? for you and for me? Chắc chắn là có sự tự do cho bạn và cho tôi. Because yes, the devil is powerful. Tại vì đúng rồi, ma quỷ nó có thật. Did you know that the devil wants to distract you from what God wants to do to you tonight? Và ma quỷ nó muốn các bạn phân tán và mất tập trung vào những gì mà Chúa Ngài muốn làm trên đời sống của các bạn ngày hôm nay. You might notice yourself looking around Các bạn có thể thấy là bản thân mình đang ngó nghiêng hết chỗ này chỗ kia, or tuning out hoặc là thậm chí là mình mất tập trung và mình bắt đầu suy nghĩ về những cái khác, or feeling sleepy. hoặc là mình buồn ngủ. But the devil is trying to lie to you. Nhưng mà ma quỷ nó đang cố tình nói dối với các bạn. And he's saying, oh, it's because you're in this room for a long time. Và có khi ma quỷ nó nói là tại vì mình đã ngồi đây cả ngày rồi, Or you didn't get enough sleep. hay là tối qua mình ngủ không đủ. But just like the funny skit that we watched earlier, Nhưng cũng như là một trong những vở kịch mà chúng tôi đã I chia was sẻ wearing hôm a nay. red wig. Vở kịch mà tôi đội cái bộ tóc giả màu đỏ và đóng vai ma quỷ á. I was playing the role of the devil. Tôi đóng vai quỷ Sa-tan. And one thing that I learned from that skit is no matter how powerful the devil is, Và vở kịch có vẻ rất là vui nhộn, nhưng mà một điều mà tôi học được đấy là dù ma quỷ nó có mạnh mẽ như thế nào đi
đi nữa, the power of God is always greater. dù nó có tấn công chúng ta thế nào đi nữa, thì quyền năng của Chúa bao giờ cũng lớn hơn và chiến thắng. Amen? Amen? Amen. Today, this morning, I was praying for you all. Buổi sáng ngày hôm nay thì tôi cầu nguyện cho tất cả các quý vị. I did not know I was going to share today, Tôi không biết là buổi tối ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ, but God gave me a word for you today. nhưng Đức Chúa Trời Ngài đã ban cho tôi một lời mặc khải dành cho các bạn ngày hôm nay. And the word that popped into my mind as I was praying Và ngày hôm nay khi tôi cầu nguyện was forgiveness. thì lời của Chúa đặt vào lòng tôi cho các bạn đấy là sự tha thứ. It's so easy to say the word forgiveness. Thật là dễ để miệng chúng ta mở ra và nói là tha thứ, đúng không? I could bump into my friend River like this, Chúng ta có thể cọ người ta một cái như thế này, đi qua chạm một người khác. and I could say, "Oh, I'm so sorry," Và tôi có thể nói là ôi xin lỗi, tớ hất vào cậu. and she could say, "Oh, I forgive you," Và tôi có thể bảo không sao, bạn ấy có thể bảo là không sao. and it seems so simple. Và cái lời xin lỗi có thể rất dễ dàng để nói ra. But one thing about forgiveness Nhưng một điều về sự tha thứ is we are called to forgive là chúng ta được Chúa kêu gọi để tha thứ under all circumstances dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, in our heart. và chúng ta cần phải tha thứ ở trong lòng mình. And it's not because we have to be a good Christian, Và chúng ta cần phải tha thứ không phải là để chúng ta trở thành một cơ đốc nhân tốt, but there is a certain freedom that we experience in our lives when we live in a life of forgiveness. nhưng khi chúng ta sống một cuộc sống đầy sự khoan dung và tha thứ thì đời sống của chúng ta sẽ tràn đầy sự tự do. I want to share a story from the Bible today. Ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn một câu chuyện ở trong Kinh Thánh. It's a story from the book of Matthew, chapter 18. Và đó là câu chuyện ở trong sách Matthew đoạn 18. And it's the parable of the unmerciful servant. Và đó là câu chuyện về một người đầy tớ không có sự khoan dung. And essentially the story is of a servant Và ở trong câu chuyện này, đây là câu chuyện ẩn dụ về đầy tớ không tha thứ. who goes to the king. Có một người đầy tớ đi đến một vị vua của vương quốc thiên đàng. And he owes a lot of money. Một người đầy tớ đến với một vị vua ở một vương quốc nọ, và người đầy tớ